Một chiếc xe hơi xuất phát từ tòa nhà văn phòng khu mỏ, chạy chậm chậm hướng về làng Lương Sơn Bạc. Sau khi sắp xếp công việc xong, ông trưởng khu mỏ Tô muốn gặp Võ Tòng ngay lập tức, không có ai bị thương. Ông trưởng khu mỏ Than cảm thấy trời phù hộ mình. Không đúng, phải nói là ông Võ Tòng, miễn là không có thương vong, loại sự cố mỏ than này không cần báo lên cấp trên. Họ xử lý trong nội bộ mỏ, một chiếc xe hơi màu đen có cờ đỏ tiến gần nhà Võ Tòng. Xe dừng lại, ba người bước xuống xe. Cậu bé dễ thương à, tên cậu là gì? Vân Vân. Có phải tên cậu là Võ Văn Văn không? Dạ. Vậy ba cậu tên Võ Tòng à? Dạ, vâng, ba tôi không có ở đây, mẹ ở nhà, mẹ. Nơi này là nhà của anh Võ Tòng. Trưởng khu mỏ nhìn thấy là hai ngôi nhà đất cũ kỹ. Nhà anh Võ Tòng tệ vậy sao? Không nên thế đối với người đàn ông giỏi giang như vậy. Kim Liên bước ra từ sân. Các anh là ai? Có việc gì không? Em gái đừng sợ. Tôi là người dân làng Tiểu Thủy đây, chúng tôi là họ hàng. Chúng tôi đến cảm ơn anh Võ Tòng. Cảm ơn anh Tòng sao? Chị cậu ấy tên là Ngọc Trinh, anh rể tên là Trương Đông Bình. Tôi mới đến nhà chị cậu ấy ngay hôm kia. Kim Liên nghe tổ trưởng thường nói đúng, cách nói cũng giống giọng làng Tiểu Thủy. Hãy bình tĩnh lại một chút. Tài xế mở cốp xe, mang hai túi đồ lớn ra. Này, con ơi, lại đây, chú có quà cho con. Em gái, đây là ông Tô trưởng mỏ Hồng Hội. Đây là tài xế Tiểu Quan, chúng tôi đến cảm ơn anh Võ Tòng. Thương Tiến giải thích rõ ràng về việc của Võ Tòng. Vì thế Kim Liên mới yên tâm để họ vào sân. Nhìn ba người Vương Học Quân bị áp giải lên xe cảnh sát. Võ Tòng lái xe máy đưa Trương Thiên về Lương Sơn Bạc. Trên đường đi, Trương Thiên nói suốt mà cũng không biết nói gì. Võ Tòng, mình cùng tuổi mà nhiều năm không gặp. Tôi tốt nghiệp về thì cậu đã vợ con rồi. Hiểu rồi, thằng bạn thân còn độc thân, phải giúp nó thôi. Đăng ký, like kênh hoạt hình hay channel sẽ sớm có người yêu nhé. Tôi sẽ đăng ký kênh hoạt hình hay channel. Xe máy vẫn lướt trên đường, đi về Lương Sơn Bạc. Võ Tòng, anh về rồi. Tô trưởng Thường đến lúc nào vậy? Tôi vừa mới gặp Phát Bình. Thương Tiến có vẻ ngượng ngùng. Đúng ra phải chào hỏi ông trưởng mỏ trước. Đây là trưởng mỏ Tô Đại. Nhận ra, Tô Đại. Tô Đại thở dài, đứa bé này có vẻ khác thường. Phải thể hiện chút lòng thành. Trưởng mỏ còn không mau đi lên không nâng hai tay cầm lấy. Võ Tòng, anh bạn tốt. Chúng tôi 60 mấy người đóng góp mỗi người 100 tệ. Hy vọng anh không từ chối. Một đống tiền nhét vào túi áo Võ Tòng. Võ Tòng không từ chối, nhưng miệng nói lời chân thật. Anh Thường, chúng ta xuống mỏ kiếm tiền không dễ. Anh làm trò này làm gì? Lời này Kim Liên nghe thấy, há miệng không dám nói một lời. Hôm nay tính sổ mua thức ăn 2 ngày qua, 60 mấy người đóng góp mỗi người 100 tệ. Hơn 6.000 tệ. Hay quá ông xã ơi. Kim Liên nghĩ Võ Tòng sẽ cười tươi tắn, tay bắt mặt mừng với trưởng mỏ. Nhưng Võ Tòng mặt lạnh lùng nhìn Tô Đại. Có phải lệnh khai thác trái phép do anh đưa ra? Đâu có, Võ Tòng huynh đệ, cụ thể nhiệm vụ khai thác không phải do tôi đưa ra. Do phó trưởng mỏ Lưu che giấu tự ý quyết định. Cuối cùng vẫn phải có người chịu trách nhiệm. Tô Đại, có phải do anh ra lệnh không tôi không quan tâm. Vào nhà đi, đến nhà tôi chứng tỏ anh có thành ý. Nên uống trà, nên ăn cơm. Trong nhà, Kim Liên đã pha một bình trà cho mỏ trưởng. Tô Đại, anh để tôi đi làm việc ở mỏ của anh. Cả ngày tôi sẽ phải xa vợ con. Tôi không đi, ở làng tôi vẫn kiếm được nhiều tiền. Đừng coi thường nông dân. Không có, anh Võ Tòng, tôi không hề có ý nghĩ coi thường nông dân. Tôi nghĩ anh rất giỏi. Ở mỏ than có thể phát huy hơn. Ở làng tôi vẫn có không gian phát triển lớn. Ý của Võ Tòng đã nói rõ ràng. Anh không hứng thú với ngành than. Tô Đại, anh Võ Tòng không tâm trạng làm việc ở mỏ. Chúng ta đừng làm anh ấy khó xử nữa. Trưởng mỏ than thở dài. Võ Tòng huynh đệ, vậy thì tôi sẽ không làm anh khó xử nữa. Nếu anh gặp khó khăn gì, cứ nói tôi sẽ giúp. Nếu cần giúp đỡ gì thì cứ nói. Miễn là tôi có thể giúp anh, tuyệt đối không từ chối. Tô Đại, tôi cũng không làm anh khó xử. Anh đừng lo tôi dùng chuyện này đe dọa anh. Tô Đại chính xác có lo ngại này. Trưởng mỏ than ra hiệu gọi tài xế. Tiểu Quan mang cái túi đen lại đây. Tiểu Quan mang cái túi da đen trên tay đưa cho lãnh đạo. Anh Võ Tòng, lần này tai nạn, tôi thừa nhận có trách nhiệm. Nhưng không có thương vong, không cần báo lên trên. Nói xong, tay rút ra 5 sấp tiền mệnh giá 100 tệ từ túi da đen. Anh Võ Tòng, bao nhiêu tiền cũng không thể diễn tả được tâm ý của tôi. Đây là 50.000 tệ, tôi mong anh đừng từ chối. Võ Tòng cười mỉm, anh ấy hiểu rõ mọi chuyện. Sự hợp tác của tôi với anh Tô Đại chưa dừng lại đâu. Trưởng khu mỏ Tô Đại giật mình. Anh Tô Đại, anh cho tôi 50.000 tệ, tôi nhận rồi. Không ít nhưng tôi còn muốn hợp tác với anh một việc nữa.
Võ Tòng bóp chặt 50.000 tệ trong tay, quay người đưa vợ. Liên, giúp anh giữ đi, anh giải quyết xong rắc rối lớn cho anh Tô Đại rồi. Không có gì tỏ tát khi nhận 50.000 tệ. Kim Liên cầm nắm sấp tiền dày cộm, không dám nói một lời, không dám thở mạnh. Đôi mắt to mở nhẹ nhàng, ngơ ngác nhìn Võ Tòng sẽ làm gì tiếp theo. Anh Võ Tòng còn yêu cầu gì nữa vậy? Anh nói rõ đi. Anh Tô Đại, tôi có kế hoạch trồng hơn 100 mẫu dưa hấu năm nay ở Lương Sơn Bạc. Dưa hấu cho 4 đến 5 vạn người thợ mỏ ăn mùa hè. Tôi cũng giúp anh Tô Đại một tay. Cho giá tốt đi. Tô trưởng mỏ thở dài một hơi. Sợ Võ Tòng lại đòi 8 hay 10 vạn tệ nữa. Đây là chuyện lợi cho cả hai phía mà. Dưa hấu của làng anh Võ Tòng, tôi đặt rồi. Võ Tòng tự nguyện bắt tay anh Tô Đại. Mặt cười tươi. Quay người lại, nhận lại 4 sấp tiền mặt từ vợ. Vợ ơi, 4 sấp tiền này anh dự định để cọc cho dân làng trồng dưa. Còn sấp này em cầm đi, đó là lời hứa của chồng cho em. Sau không bao lâu sẽ cho em 10.000 tệ tiền mặt. Kim Liên cố gắng bình tĩnh. Chỉ là 10.000 tệ thôi mà, không có gì to tát cả. Gần đây đã chấp nhận rồi. Võ Tòng là người kiếm tiền lớn. Vợ mau đi nấu cơm. Tô trưởng mỏ rất bận, ăn sớm về sớm. Trưởng làng đi làm đồng về. Gặp người phụ nữ trong làng, nói có một chiếc xe hơi Bắc Kinh đến nhà Võ Tòng rồi. Trưởng làng chạy thẳng đến nhà Võ Tòng. Võ Phúc Ngân một mắt nhìn ra. Người ngồi ăn cơm trên bàn ăn là lãnh đạo cao cấp, một khuôn mặt lãnh đạo. Hai tay duỗi ra. Thấy trưởng làng tới, Võ Tòng nhanh chóng nghĩ ra lý do. Trưởng làng, vị lãnh đạo cấp cao này từ tỉnh lỵ đến. Không chỉ kiểm tra canh tác xuân, mà còn muốn tìm hiểu gia đình nào khó khăn nhất làng. Lại làm hiệu cho Tô mỏ trưởng. Tô Đại cười ha hả. Anh là trưởng làng à? Ngồi xuống ăn cơm cùng chúng tôi. Trưởng làng, lãnh đạo cấp cao của tỉnh về làng. Vương thị trấn trưởng gây khó khăn cho chú như thế nào? Làm khó làng của chúng ta ra sao? Chú hãy nói với anh Tô Đại nghe. Để xử lý ông thị trấn trưởng này, Võ Phúc Ngân cầm một bát cơm, ăn một cách ngon lành, lại cố nuốt mạnh xuống. Một hơi kể chuyện 2 năm qua, Vương trấn trưởng đã tham ô, ăn hối lộ như thế nào. Đã nói rõ ràng mọi việc. Trưởng làng, nếu những điều ông nói là đúng, ông yên tâm, chức trưởng thị trấn này của Vương trấn trưởng sẽ không giữ được lâu. Tô Đại nói rất nghiêm túc. Như thế ông ấy thật sự là lãnh đạo cấp cao của tỉnh. Võ Tòng gần như sặc một miếng canh, ho khan. Ăn xong mọi người ra đứng trước cổng. Tô Đại bắt tay với trưởng làng, bắt tay với Võ Tòng. Võ Tòng huynh đệ, vậy thì được rồi. Chờ tin tốt của tôi nhé. Chiếc xe hơi chạy vọt khỏi cổng nhà Võ Tòng.